Xin chào anh em đã quay trở lại với kênh của Phúc. Rồi hôm nay Phúc sẽ giới thiệu với anh em về cái lách âm thanh, nhưng mà những cái âm thanh này là bị bản quyền nặng với một phần mềm chúng ta hay dùng để tạo video, để biên tập video, đó là phần mềm Camtasia. Thì nguyên tắc mà để lắp cái âm thanh bản quyền thì mình cũng đã có chia sẻ với anh em về một cái video trong kênh của mình, đó là cái video về lách âm thanh bản quyền mãi mãi lâu dài. Thì anh em nào mà chưa xem thì vào kênh của mình mà xem cái video đó. Trong đó mình cũng đã nói rõ cái nguyên tắc để mà anh em có thể lách được âm thanh và một cách lâu dài bằng nhiều phần mềm khác nhau. Có thể là anh em có thể sử dụng cái phần mềm Audacity. Nếu anh em nào biết một ít về những công nghệ thông tin thì chúng ta có thể sử dụng phần mềm đó là Apex, cũng là một phần mềm để lách âm thanh hoặc là lách bản quyền video rất là nhanh, mạnh. Nhưng mà để trước khi tìm hiểu phần mềm đó thì anh em mình nên đi tìm hiểu về cái phần mềm những phần mềm căn bản chúng ta hay dùng, đó là sử dụng cái phần Camtasia này. Camtasia này có rất nhiều tính năng rất là hay. Thì một trong tính năng mình đã từng giới thiệu trên cái kênh của mình, đó là cái tính năng mà render hàng loạt cái video. Các bạn chỉ cần một click và các bạn đi chơi, và khi chúng ta uống ly cà phê hoặc chúng ta đi tán gẫu bạn bè về thì công việc của chúng ta hoàn thành. Việc tiếp theo là chúng ta sẽ upload lên kênh YouTube. Còn trong cái video hôm nay thì mình sẽ tận dụng một tính năng các bạn có thể không để ý, nhưng mình tin rằng khi mình nói ra thì các bạn có thể làm được tốt cách lách âm thanh này. Trong cái video này thì mình cũng chia sẻ cách để các bạn có thể lách những âm thanh bản quyền nặng. Bởi vì nguyên tắc mà để lách âm thanh có nghĩa là chúng ta phải thay đổi cái tần số âm thanh đi. Các bạn biết rằng khi một cái âm thanh thì nó mang một cái dãy bit, máy tính nó sẽ hiểu dãy bit đó, và YouTube cũng vậy, nó quét thuật toán nó dựa trên cái dãy bit và cái tần số tương tự của âm thanh. Thì để lách được cái bản quyền có nghĩa là chúng ta làm cho tần số nó khác đi. Và các bạn cũng đừng mong rằng chất lượng âm thanh sau khi lách và trước khi lách còn nguyên vẹn, bởi vì còn nguyên vẹn thì rất là khó vượt qua được bản quyền. Thì nguyên tắc lách của sử dụng Camtasia này là mình áp dụng cách mình sẽ chia nhỏ cái đoạn âm thanh mình ra làm nhiều phần khác nhau. Chia nhỏ đoạn âm thanh mình lại làm nhiều phần khác nhau. Sau đó mình sẽ tăng giảm cái tần số âm thanh, lên xuống tùy. Thì bây giờ mình sẽ khởi động cái phần mềm Camtasia lên và sẽ mô phỏng từng bước cho các bạn. Thì cách làm là các bạn sẽ tăng giảm tần số âm thanh, có nghĩa là chúng ta sẽ cắt cái đoạn âm thanh đó ra nhiều cái đoạn nhỏ, sau đó sẽ tăng giảm cái âm thanh đó đi. Và lời khuyên cho anh em mình khi làm với lại YouTube thì chúng ta nên có những kênh thử thuốc, và chúng ta upload lên kênh đó, đừng bật kiếm tiền trong một ngày để chúng ta xem thử nó có bị dính bản quyền hay không. Sau khi mà kênh thử thuốc thành công thì chúng ta mới nên đưa nó vào kênh chính và bật kiếm tiền trên video đó, và cũng hạn chế cho người khác biết kênh của mình. Bởi vì khi người khác biết kênh của mình thì khả năng check kênh của các bạn rất cao, nên mình hay ganh tị, cho nên là cái gì rất dễ check kênh. Bây giờ mình sẽ load một cái âm thanh vào, và trong bài này mình chỉ demo phần âm thanh thôi. Thì sau khi các bạn làm phần âm thanh xong thì các bạn có thể xuất ra. Thì âm thanh, nếu những cái video đơn giản, những cái âm thanh đơn giản thì các bạn có thể chỉ cần thay đổi speed, cho speed
nó tăng nhanh lên tí, vì thường tăng nhanh lên chất lượng âm rất là hay. Thì khoảng 105 đi, 105 là chúng ta sẽ có chất lượng nó ok rồi. Khi mà chúng ta tăng lên thì khi mà các bạn tăng âm thanh lên, tăng tốc độ lên thì âm thanh nó nghe vui tai hơn, tốc độ tốt hơn. Thì các bạn có thể nhìn trong cái video và theo dõi cách mình làm thì các bạn sẽ dễ dàng hiểu thôi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong cái video tiếp theo. Các bạn cứ xem kỹ nha, xem kỹ cách mình làm thì các bạn sẽ hình dung ra được cách mà cách mình dùng để lách âm thanh bao quyền này. Cách này nó hơi cực tí. Đấy, hơi cực tí nhưng mà rất là an toàn. Thì mong rằng cả hai cái video của mình thì chia sẻ thì có thể giúp ích được thì mong rằng là cái video sẽ giúp ích các bạn để các bạn có thể tách được những âm thanh bản quyền nặng về sự lâu về dài nữa. Các bạn thấy hay thì các bạn ấn like hoặc subscribe kênh mình để nhận được những thủ thuật mới làm kiếm tiền như YouTube trong thời điểm khó khăn này, và hứa hẹn các bạn sẽ có những thủ thuật rất là hay. Hiện nay có rất là nhưng mình thực sự mình không thể chia sẻ được, nó vẫn nằm bởi vì khi mà chia sẻ rộng ra bên ngoài thì sẽ rất dễ bị nắc và anh em không thể làm được. Thì mong rằng những kiến thức căn bản này sẽ giúp ích cho các bạn. Nên các bạn theo dõi video nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Và nếu các bạn cần cái gì thì cứ comment dưới video, mình sẽ chia sẻ cùng các bạn.